Hello anh em, bây giờ đang là 1 giờ rưỡi sáng. Thì hôm nay mình sẽ có một chuyến đi tới Nha Trang tham dự đại hội Superbike Fest 2026, tổ chức vào 3 ngày cuối tuần 29, 30, 31. Thì lịch trình ngày hôm nay ngày hôm nay là thứ năm. Mình sẽ đi tới Vĩnh Hy trước, ngủ lại một đêm. Xong rồi ngày mai sẽ vô Nha Trang tham dự đại hội trong 3 ngày, rồi thứ hai vòng về. Rồi bây giờ mới soạn đồ xong, chuẩn bị xuống gara lấy xe rồi lên đường. Xui vãi, đang đi gặp trời mưa. Bây giờ là 5 giờ rưỡi sáng, đi được mới có khoảng 3 tiếng rưỡi. Hình như mình còn cỡ 100 cây nữa là sẽ tới Mũi Né. Tính ghé ra ăn sáng cà phê mà thôi, nên bây giờ gặp mưa thì kiếm món cà phê nào dừng lại ngồi uống cà phê trước luôn. Mà được cái mưa này là mưa phùn nên cũng không có sao. Mưa này chắc chừng 1 tiếng, tiếng rưỡi là hết rồi. Coi như ngồi chơi giải lao giữa giờ. Bên đây có mấy chú ra cà phê sớm quá nữa. Xin giới thiệu với tất cả mọi người, đây là một trong những cung đường biển đẹp nhất của Việt Nam. Đây là bãi biển đường ven biển Bình Thuận. Để Sức đi ra coi cái view. Trời ơi, xuất sắc luôn. View này không có gì để chê được luôn. Trời, Hà Quay cũng chỉ có này chứ nhiêu. Đây, khoe lại chiếc xe mình đi hôm nay. Triumph Scrambler 400. Động cơ 400 phân khối mà nhìn nó bự bà cố luôn, nhìn nó y như mấy chiếc 1200 đi chở 900 vậy. Cái đoạn đường mà tới được đây nó cũng gian nan vãi. Từ sáng giờ thì bị mắc mưa 2 lần. Mà lần nào thì cũng kiểu mưa ào xuống cái ướt hết người. Xong rồi vô cà phê ngồi chờ cái hết mưa. Rồi nóng nữa, giờ đang là hầm muốn chết luôn. Chờ nhìn mát mát thôi chứ thực ra rất là nóng. Trời, tôi đổ mồ hôi luôn rồi, nói chút xíu đổ mồ hôi luôn rồi. Rồi bây giờ còn cách Vĩnh Hy chừng hơn 100 cây nữa. Đi cỡ 1 tiếng rưỡi nữa tới. Rồi đêm nay mình sẽ ở lại Vĩnh Hy trong đêm nay và đêm mai. Ngày mốt mới tới Nha Trang để tham dự đại hội mô tô. Rồi bây giờ khúc sau thì sẽ quay đường tiếp. Thì đây là con đường biển, một trong những con đường biển đẹp nhất Việt Nam. Đi ha. When they send me off to rest with the spirit in the sky, I will not have been the richest one, but live the richest life. When they send me on my way off to cross the great divide, hope I leave you with some memories and one hell of a ride. Give me all the power, give me all the fame. I traded all the rise and fall to be right back here one day. Where you go, I'll follow. When they send me off to rest with the spirit in the sky, I will not have been the richest one, but live the richest life. When they send me on my way off to cross the great divide, hope I leave you with some memories and one hell of a ride.
So hold on to the time you have, for the end you can't escape. Where you go, I'll follow. When they send me off to rest with the spirit in the sky, I will not have been the richest one, but live the richest life. When they send me on my way off to cross the great divide, hope I leave you with some memories and one hell of a ride. Cuối cùng đã tới nơi sau 8 tiếng đồng hồ lái xe. Ôi mẹ ơi, từ 2 giờ sáng tới giờ. Giờ đúng 12 giờ trưa luôn. Trời ơi, miền Trung nóng đỏ lửa luôn má ơi. Đang mùa mưa mà nóng muốn điên luôn. Mà cũng hên là mình đặt ở ngay biển nên ngay vịnh chứ, nên thoáng được xíu, có gió mát được xíu. Giới thiệu lần nữa bạn đồng hành của đợt này, Triumph Scrambler 400. Còn đây chính là khách sạn tôi đỡ. Cái này tên là Yêu Biển. Thì mình ở cái phòng trên đó, nhìn trực diện ra view dưới này luôn. Đây chính là cái view. Khách sạn này kiếm được thì cũng tình cờ thôi. Tại nãy lên Google coi chỗ nào còn phòng thì mình gọi hỏi. Thì gọi chúng ở chỗ này, thấy view đẹp quá nên tới đi luôn. Khách sạn tên là Yêu Biển, khá là yên tĩnh. Rồi bây giờ đang chờ dọn về phòng để lấy phòng. Chắc cỡ 15-20 phút nữa có. Lát lên thì mình quay review phòng sau ha. Cuối cùng đã có phòng. Trời ơi, cái phòng này view đẹp xuất sắc luôn. Đối diện giường là cái cửa sổ bự chà bá, nhìn thẳng ra ngay vịnh Vĩnh Hy kìa. Cái này mà ngắm mặt trời mọc với mặt trời lặn là trời ơi, khỏi chê luôn. Bây giờ để quay toàn cảnh cái view cho mọi người coi ha. Thôi, đi sáng giờ rồi, hôm nay là coi như xong cho ngày hôm nay. Đi giờ là chắc mình sẽ đi tắm, xong rồi kiếm đồ ăn, rồi ngủ bù cho ngày hôm qua. Còn chơi thì để ngày mai, quay để ngày mai luôn, còn thêm ngày ở đây nữa mà. Rồi, hẹn gặp mọi người vào sáng ngày mai. Công nhận mấy chỗ đẹp á, buổi sáng nó đẹp bao nhiêu thì buổi tối nó chán bấy nhiêu luôn á. Rồi sáng nay thì đáng lẽ mình vô Nha Trang nhưng mà để thăm nhà thờ Homoto, nhưng mà đang có mưa quá, Nha Trang đang mưa lớn. Với lại coi trên bản đồ thì thấy xung quanh đây cũng có khá là nhiều chỗ đẹp để check in được. Cho nên hôm nay sẽ dành nốt một ngày ở Vĩnh Hy, đi tham quan vài chỗ gần đây, xong rồi mai chạy vô Nha Trang sau. Bây giờ ngồi ăn sáng, phở gà với cà phê. Ăn sáng xong thì mình sẽ lái xe tới khu du lịch Hang Rái với lại công viên đá Ninh Thuận. Thì hy vọng là trời không mưa. Hai chỗ đó cách đây cũng để coi cỡ 20 cây. Cả đi cả về thì trong buổi sáng là được rồi. Rồi về tới thì tối giặt đồ, mai có đồ mặc đi tiếp. Với lại mọi người thấy tôi mặc bộ đồ đen từ trên xuống dưới á, không phải tại tôi dơ đâu, là tại vì mình mang tới 5 cái áo đen giống như vậy lận, quần thì cũng 2-3 cái giống như vậy luôn, cho nên mặc cùng một màu nhiều ngày.
một chuyến off-road nhẹ thì mình đã xuống được công viên đá điểm đầu tiên của ngày hôm nay. Chỗ này thì nằm sát bên đường ven biển luôn, phải quẹo vô đi thêm chừng cỡ 1 cây mấy nữa mà đường đất đá. Đó là cái đường đi xuống kìa. Ai mà có xe hơi thì phải đậu ngoài đó xong rồi đi bộ vô chừng cỡ hơn cây một xíu. Còn có xe máy thì cứ ai mà dám chạy thì cứ chạy thẳng vô đây thôi. Đường đi cũng không tới nỗi nào, đi cẩn thận xíu là được rồi. Trời, bây giờ là mới có 8 giờ sáng à, trời còn mát quá trời luôn. Với lại có khả năng sẽ có mưa trong hôm nay nên tranh thủ đi sớm xong rồi trưa về ngủ nghỉ. Ở đây buổi trưa nóng bà cố luôn, hôm qua nóng muốn khùng luôn vậy. Công viên này thì vé vô cửa cho mỗi người là 40.000, đậu xe thì 5.000 nhưng mà không thấy có ai thu hết, chắc tính chung vô trong cái tiền vé luôn rồi. Trời, Việt Nam mình siêu đẹp luôn. Dưới kia đường bờ biển kìa, ai mà rảnh thì có thể đi bộ xuống tuốt dưới đó cũng được. Nhưng mà mình thì mình không có rảnh tới như vậy. Nhìn vậy thôi chứ nó xa lắm luôn á. Cũng có đầy người ra đứng chụp hình lên đồ khí thế luôn kìa. Để mình thấy có cái cô kia xách nguyên cái vali vô đây luôn. À không lộn, kéo. Ông chồng kéo nguyên cái vali vô đây luôn cho bà. Chịu chơi dữ. Đây, có một chị đẹp ngồi trên tảng đá đằng kia. Nãy giờ mình ở đây chơi chụp hình đủ thứ cũng 20 phút rồi. Trời ơi, biển đúng đẹp luôn. Đã check in xong điểm đầu tiên của ngày hôm nay. Thì đáng lẽ hôm nay là vô Nha Trang giống như hồi nãy có nói á, nhưng mà tại bên nó đang mưa, với lại anh em hội mô tô còn chưa tới đông đủ. Hôm nay là chỉ là tới check in với lại ghi tên này nọ à, chứ cũng không có gì đặc biệt hôm nay. Ngày mai mới là đông vui cho nên ngày mai mình sẽ vô Nha Trang sớm. Hôm nay thì đi vòng vòng ở Vinh Hy chơi. Chỗ này được gọi là công viên đá nên nhìn đâu cũng toàn là đá với đá hết á. Một mặt là núi đá, một mặt là biển. Này nhìn đúng thơ luôn. Ai mà có tính nghệ sĩ ra đây làm bài thơ hay bài nhạc được nè. Trời ơi, Việt Nam đẹp quá, không có gì để chơi được luôn á. Khúc này đẹp xuất sắc luôn, không có thua gì Hawaii hết đó. Rồi, thôi bây giờ đã xong điểm đầu tiên, tranh thủ chạy qua chỗ thứ hai. Chỗ này thì gọi là khu du lịch Hang Rái, chạy ngược về hướng Vĩnh Hy trở lại. Bây giờ tới đó thì chắc cỡ có 6-7 cây gì đó, đi chừng 5-10 phút. Cũng trên đường cũng tiện ghê, mấy chỗ con đường thẳng à, điền đường cái này tới khỏi phải quẹo đâu hết. Trời ơi, nóng quá. Nhìn như thôi chứ đổ hết mồ hôi rồi nè. Hơn là hôm nay trời mát á, nhưng mà còn nhớ mấy trời nóng sao nữa trời. Trời ơi, nóng muốn điên luôn nha. Mồ hôi đổ đầy áo luôn rồi. Kiểu này về một ngày tắm 10 lần là có thật nha.
Ra xe về lại là chiếc xe màu vàng yêu dấu. Nhìn những là con chiếc Bumblebee trong phim Transformer mà phiên bản xe hai bánh vậy. Đã tới điểm thứ hai. Chỗ này gọi là khu du lịch núi Chúa Hang Rái. Từ ngoài vô thì đậu xe mua vé 50.000, xong rồi có xe chở vô bên trong đây nữa. Ở đây đẹp nha. Có chỗ cho khách ngồi check-in chụp hình, rồi dưới kia có đu quay nữa cơ. Bãi biển thì nước rất là trong xanh nhưng mà không cho tắm. Mà thôi cũng nên vậy, bảo tồn chỗ này chứ tắm một cái là rác rưới lum la hết. Đây chính là toàn cảnh khu hang Rái. Chỉ có vậy thôi ạ. Ở dưới thì xuống chụp hình có chỗ ngồi xích đu. Rồi trên đây thì cũng có chỗ ngồi chụp hình. Ngắm cảnh thì lên trên kia đứng cũng được. Nói chung ở đây chỉ toàn dành cho chụp hình là chính thôi. Cũng không có gì để làm ở đây hết. Tới chụp quay một xíu rồi về. Rồi, nãy giờ 10 phút chụp hình check-in nói lẩm nhẩm vậy là hết rồi đó. Đây ai thích thì nhà nào thích thì có thể mang đồ tới picnic, nhưng mà mình thì không. Tới đây chụp hình check-in xong rồi thôi. Ở đây nóng quá chịu không nổi luôn á. Hên là không có nắng mà nó còn vậy nữa. Gặp mấy không có nắng biết sao nữa trời. Ui rồi mà nó nóng. Trời nóng điên, tóc tai ướt mềm giống như mới đi ăn mày về vậy. Đội nón lên cái hội đầu cái nón ướt mẹp luôn, cái đầu ướt mẹp luôn. Thôi bây giờ mình chuẩn bị ra xe tới quán cà phê ngồi. Còn một chỗ muốn đi trong ngày hôm nay nữa là coi như xong. Chiều về khách sạn giặt đồ xong rồi nghỉ. Tới sáng mai đi vô Nha Trang sớm tham dự đại hội mô tô. Lúc này ở công viên đá mình nói là tính ngủ ở đây thêm một đêm nữa rồi sáng mai mới bắt đầu vô Nha Trang. Nhưng mà ở đây nó chán quá. Bây giờ mới có 11 giờ hơn à. Là đi hết tất cả những điểm cần check-in ở đây luôn rồi. Rồi nên thôi giờ chắc mình đang dọn đồ tính chuẩn bị trả phòng vô Nha Trang trong hôm nay luôn. Chứ đèn đêm cũng chẳng biết làm gì nữa. Tối thì cũng chẳng có gì, mấy hàng quán mở cửa bình thường thôi. Nên thôi, vô Nha Trang tham dự đại hội chung với lại anh em đủ 3 ngày luôn. Rồi bây giờ đang chuẩn bị sạc pin cho đầy đủ hết mấy đồ rồi lên đường. Đã tới được Nha Trang. Trời ơi, đang rửa xe mà gặp nguyên một đoàn xe vàng bước vô. Cũng hợp màu dễ sợ. Nguyên một đoàn xe màu vàng. Ai biết chiếc nào không? Rửa cái này chắc cũng mệt mỏi lắm á. Nghe cái anh rửa xe nói là sáng giờ đợt này đợt thứ 4 rồi. Chắc cũng hơn cả 100 chiếc sáng giờ rồi. Vô mánh. Thôi giờ ngồi chờ rửa xe xong thì tới khách sạn check in, tắm rửa xong rồi chạy ra chỗ đại hội mô tô chơi. Vậy ha, lát nữa gặp. Đã tới được khách sạn, tắm xong cái giống như được hồi sinh vậy. Rồi bây giờ chuẩn bị xuống cái đại hội mô tô chơi, nằm ở ngay hướng đối diện bên kia kìa, để giờ quay cho mọi người xem. Kia có đoàn xe đang đi diễu hành kìa. Rồi
Nóng quá trời ơi, chắc chết quá. Hơn là khách sạn này ở ngay đối diện biển, hướng bên kia đường luôn, đi bộ quăng cái xe xong đi bộ ra được rồi. Chứ cái này mà ở xa xong rồi tới đây kiếm chỗ đậu xe cũng là cả một vấn đề. Rồi, bây giờ hình như là 9 giờ bắt đầu có diễu hành xe là của 1.000 chiếc chạy vòng vòng những cái đường biển này nè. Hôm nay thì mình không tham gia, tại đi xong phê quá, ngày mai hoặc là ngày mốt đi. Rồi, bây giờ đi qua cái đại hội mô tô ngay bên kia đường. Hôm nay là xe mô tô nhiều hơn xe thường. Thời tiết hồi sáng thì mưa tầm tã luôn, còn giờ trời đẹp quá trời. Trời mát mát, không có nóng. Nhạc thì sùm bên kia đường rồi kìa. Giờ đi qua coi có gì mua được không. Đằng kia là đang chuẩn bị để diễu hành kìa. Hôm nay tôi không tham gia, chắc ngày mai, ngày mốt mới tham gia diễu hành sau. Ồ, đây là trưng bày xe đẹp nè, xe đạp xe đẹp nữa. Mấy anh Harley chịu chơi vậy, độ cái xe nhìn nhức đầu luôn. Và tất cả các vị khách quý nhanh chóng chúng ta vào khu vực sân khấu chính và đến chương trình ngay sau đây. Trời ơi, lễ hội này xuất sắc quá. Bán đồ, trưng bày, biểu diễn cái gì cũng có hết. Bây giờ mình đang xem chuẩn bị biểu diễn mô tô. Bây giờ ra biển ngồi chơi chút xíu, nãy giờ ồn ào quá rồi. Nghe không được vậy đó, ồn quá trời ồn luôn. Quyết định đi Nha Trang sớm thật là sáng suốt. Chơi Vĩnh Hy chán chết luôn, giờ cũng đang mưa ở Vĩnh Hy nữa. Tối chẳng gì làm nữa đó. Ở đây thì vui hơn được một chút, không vui hơn nhiều luôn mới đúng chứ. Má, nhạc ồn quá, điếc tai luôn vậy á. Đã làm nên tên tuổi của dòng học viên trong huyền thoại này. Và xin mời tất cả các anh em chúng ta sẽ cùng đứng gần hơn với Trời nóng quá, ồn nữa. Đây, sau lưng mình đây là đoàn xe chuẩn bị diễu hành của tối ngày hôm nay. Toàn là Harley không à. Đoàn này hình như cái này là hội mô tô, hội Harley Sài Gòn nữa. Đoàn này thì hình như tới 40 chiếc tổng cộng. Sáng đi có gặp xong.
nóng quá. Sáng nay xui, tại vì cái diễu hành hôm nay là bắt buộc phải có đoàn đăng ký mới được. Tại vì tới hơn 1.000 người tham dự lận, nếu mà đi solo không có cho vô. Hôm qua được solo, ngày mai được solo, mà hôm nay không được solo. Xui á sợ. Nhưng mà không sao. Bây giờ tôi đang ngồi ở một, cái này gọi là gì ta? Điểm dừng chân ở giữa đường, ở trên một cái đèo, để quay cho mọi người xem. Đây, ở ngay giữa cái đèo. Thì lát nữa thì cái đoàn xe cũng sẽ chạy ngang đây, thì mình không đi chung thì mình đứng chung, mình quay phim cũng được. Cái view ở đây đẹp xuất sắc luôn. Đây là ngồi trên một cái miếng đất nhô ra trên lề đường thôi, xong rồi dưới là biển kìa. Rồi cái đường đèo mình mới đi đi kìa. Đó, bên kia có cái anh làm bên truyền hình đang điều khiển drone để chuẩn bị quay cho cái đoàn diễu hành nữa. Đây. Có thêm một anh vừa mới ghé xong, cũng đi solo giống mình, không được đi luôn. Sáng giờ ai mà đi cái đường này trước một mình solo hoặc đi nhóm nhỏ nhỏ, có nghĩa là chưa đăng ký với cái đại hội nên không có được tham gia diễu hành. Nhưng mà thôi, không đăng ký được thì mình đi trước, xong rồi mình ngồi đây mình quay, coi như là tham dự gián tiếp cũng được. Bây giờ mình đang chờ đoàn lên, thì đoàn sẽ đi từ hướng bên đó chạy ngược qua đây nè. Hôm nay hên là có nhiều mây nên cũng nóng, nhưng mà không có nắng lắm. Chứ cái này mà vừa nóng vừa nắng nên chắc chết quá, cắn lưỡi. Trong khi chờ đợi thì xem cảnh tạm vậy. Cảnh đây đẹp xuất sắc luôn, không gì để chê được hết. Đoàn xe đã tới ngay sau lưng mình nè, bây giờ quay ngược lại ha. Đó, nghe tiếng hú mà kìa. Mình vừa mới đi cái đại hội mô tô về xong, bây giờ là 6 giờ tối luôn rồi. Trời ơi, hôm nay lần này coi lộn lịch. Thực ra cái diễu hành, cái đại hội này tới trưa ngày mai là chấm dứt rồi. 9 giờ sáng mai bắt đầu diễu hành đi ngược vô Sài Gòn trở lại. Bởi vì giờ chắc thôi ra đối diện cái đại hội này mua đồ, mua thêm cái áo khoác mới, chứ cái áo khoác kia mặc 3 ngày mấy nó hơi rình luôn rồi. Chứ mua thêm cái túi chống thấm. Có gì thì sáng mai đi ngược về Sài Gòn chung với anh em luôn. Chứ ở đây mai cũng chẳng biết làm gì nữa. Đồ vừa giao tới luôn. Mình mua thêm một cái áo khoác với lại một cái túi chống thấm. Mấy hôm nay thì đi mặc cái áo jean 3 ngày trời mồ hôi một cái thấm đẫm những cái áo, xong rồi cái mặt xong rồi phơi lên, xong rồi xịt dầu thơm mùi, thế bây giờ mùi thế mà gớm luôn. Thôi nên giờ mua thêm cái áo khoác mới, coi như đi dần mai mốt đi đâu thì có 2-3 cái để xài. Rồi bây giờ chắc soạn đồ chuẩn bị mai lên đường về Sài Gòn. Hôm nay đại hội thì cũng coi như là chính thức hết rồi, lúc mà diễu hành chiều đó thì cũng coi như là gần hết rồi.
Nên bây giờ cũng không còn gì nữa hết. Nên ngày mai thì chỉ có làm lễ bế mạc, xong rồi khoảng 300 xe chạy ngược về cái khu Vĩnh Hy trở lại. Rồi kết thúc chương trình ở ngay Phan Rang. Xong rồi ai đi đường đó. Vậy thôi. Đại hội mô tô coi như thành công tốt đẹp. Bây giờ thì ở ngoài đó người ta cũng dọn dẹp hết rồi, chỉ còn một vài cái gian hàng buôn bán đồ ở lại, với lại mấy cái trò chơi cho dân chúng chơi. Hết đêm nay thì cái đó cũng dẹp hết rồi, ở dưới kìa. Rồi sáng mai thì có thêm một cái lễ diễu hành về lại Vĩnh Hy, sau đó là sẽ chấm dứt chương trình. Cho nên clip này của mình cũng sẽ kết thúc ngay tại đây. Còn phần sau thì chắc là để dành, không phải để quay, để quay mấy cảnh mà đi đường ngược trở về lại Sài Gòn thì có cái gì đẹp xong quay lên post lên chung. Rồi coi như cảm ơn mọi người đã theo dõi, cho mình một like một sub để mình có động lực làm thêm những tập tiếp theo. Tạm biệt và hẹn gặp lại. Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. Light a fire they can't put out, carve your name into those shining stars. He said go venture far beyond the shores, don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid I heard him say, when you get older your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life